Cuối cùng cô không giả vờ nổi nữa sao? Suốt thời gian qua ở bên tôi, cô giả bộ dịu dàng. Giờ thì, cuối cùng cũng lọ nguyên hình rồi nhỉ? Nguyên hình của tôi chính là làm bố anh đấy. Lục Vãn Chi, cô còn giả vờ gì nữa? Bị nói trúng tin đen, nên thẹn quá hóa giận đúng không? Chị, sao lại ra tay nặng với anh Xuyên như vậy? Anh ấy là chồng của chị mà. Cô cũng biết anh ấy là chồng tôi à? Tôi đánh chồng tôi thì liên quan gì đến cô? Ăn mặn quá nên rảnh chuyện à? Chị à, em biết vì anh Xuyên và em thân thiết với nhau, nên chị rất ghen. Nhưng anh Xuyên chỉ giúp em một việc nhỏ. Nhớ rồi, con trà xanh này là diễn viên hạng B. Cô ta mạo nhận ơn cứu mạng của nguyên chủ Quý Vũ Xuyên để báo đáp cô ta. Anh ấy gần như đáp ứng mọi yêu cầu, đắp tiền lăng xê cô ta từ diễn viên hạng 18. Thanh Tiểu Hoa có chút danh tiếng với diễn xuất của cô mà cũng đòi đóng phim. Nếu không nhờ chồng tôi đập tiền nâng đỡ, cô tưởng mình có được ngày hôm nay à? Giờ chắc còn đang ở bộ phim nào đó, làm khổ khán giả ấy chứ. Chị nói chuyện khó nghe quá. Khó nghe à, vậy là đúng rồi. Cô cũng không xứng nghe lời hay ý đẹp. Lục Vãn chỉ đừng bắt nạt Triệu Tuyết, chuyện này không liên quan đến cô ấy. Nếu năm đó không phải cô mặt dày, người tôi cười vốn phải là cô ấy, là cô nợ cô ấy. Tay anh mọc xuống mông rồi à? Chỉ biết nghe chuyện bịa đặt, chứ không biết nghe tiếng người đúng không? Chị bị sao vậy? Con của Tiểu Tam đúng là nối nghiệp. Gia truyền thật đấy. Mẹ cô làm Tiểu Tam thì thôi, đến cô cũng làm Tiểu Tam. Hai mẹ con cứ thấy chồng người khác là lao vào, như ruồi xanh thấy phân vậy. Đúng là kỳ quái hết chỗ nói. Nữ chính đúng là điên thật rồi. Đàn ông ngoài đường đâu phải muốn nhặt là nhặt. Im miệng, Lục Vãn Chi. Lục Vãn Chi, vốn là cô nợ tôi, đều là con gái của bố. Tại sao cô sinh ra đã được cưng chiều, còn mẹ con tôi chỉ có thể sống lén lút không danh phận? Là cô và người mẹ quá cố của cô đã cướp mất cuộc đời đáng lẽ thuộc về mẹ con tôi. Miệng cô ăn phải thứ gì vậy? Mở miệng là hôi thối, không muốn sống lén lút thì bảo mẹ cô đừng làm Tiểu Tam, vừa chen chân vào gia đình người khác, lại còn cho rằng vợ cả nợ mình. Tam quan thế này mà còn làm diễn viên, đóng vai chính diện, không thấy thẹn với lòng à? Có gì thì nhắm vào tôi, đừng làm hại Triệu Tuyết, tôi còn phải tính sổ với anh đây. Suốt ngày bịa chuyện nói tôi bỏ thuốc anh nghĩ mình ngon lắm chắc. Bà đây chiên xa cá lặn, hoa nhiều nguyệt thẹn, người theo đuổi tôi xếp hàng từ đây tới tận Bắc Cực, tôi mà thèm để mắt đến anh à? Đừng giải thích nữa. Đây là đoạn ghi hình. Mở to mắt xem rốt cuộc ai bỏ thuốc anh. Thì ra nguyên chủ đã sớm điều tra được sự thật và còn nắm được chứng cứ, nhưng lại cố chấp không chịu nói cho Quý Vũ Xuyên, chỉ muốn xem anh ta sẽ hiểu lầm mình đến mức nào. Có chứng cứ mà không dùng thì chẳng khác nào tự hại mình. Đúng là phục luôn. Lục Vãn Chi chắc chắn là thích tôi nên mới không chịu nói ra sự thật. Giả thôi, nhất định là giả. Anh Xuyên, chắc chắn Lục Vãn Chi làm giả đoạn ghi hình. Anh Xuyên, anh tin em đi, thật hay giả đem giám định là biết ngay. Đừng tưởng đầu óc tôi với thứ trên cổ cô cùng một trình độ được chứ. Tại sao? Triệu Tuyết, em chẳng phải cũng thích anh sao? Sao còn bỏ thuốc anh và Lục Vãn Chi? Không phải chứ anh bạn. May mà lúc anh sinh ra công nghệ chưa phát triển, chứ nếu thời nay thì lúc còn trong bụng mẹ đã bị phát hiện có vấn đề rồi. Rõ ràng Triệu Tuyết định bỏ thuốc cho chính anh và cô ta, chỉ là nhầm lẫn nên tôi bị vạ lây thôi. Đầu óc chưa từng dùng nên đơn giản thật đấy. Thì ra từ trước tới giờ đều là tôi hiểu lầm. Thì ra không phải Lục Vãn chỉ bỏ thuốc tôi. Triệu Tuyết, em còn lừa anh bao nhiêu chuyện nữa? Không còn nữa anh Xuyên. Chỉ có chuyện này thôi. Em chỉ vì quá yêu anh nên mới làm chuyện hồ đồ. Không ngờ lại xảy ra ngoài ý muốn. Em sợ anh ghét em nên mới không dám nói thật. Thật đấy anh Xuyên. Anh tha thứ cho em nhé. Chuẩn bị ly hôn đi. Đã xuyên thành nữ chính ngược rồi, đương nhiên là phải mau ly hôn để khỏi bị hành chứ. Ra đi tay trắng là điều không thể. Tôi tuyệt đối không chịu thiệt dù chỉ một chút. Anh bị điên à? Nửa đêm không ngủ còn đứng đây làm bộ trầm tư cái gì? Lục Vãn Chi, thì ra tôi thật sự đã hiểu lầm em rồi. Đúng rồi đó, anh yêu. Vậy nên bây giờ anh nên xin lỗi tôi, chứ không phải đứng đây giả vờ u sầu. Xin lỗi vì trước đây đã hiểu lầm em. Biết rồi, vừa hay, cái này đưa anh ký đi, tôi đã ký sẵn rồi. Anh cứ xem kỹ nội dung bên trong đi, nếu có vấn đề gì, thì hai bên cùng luật sư ngồi lại thương lượng, không thương lượng được thì ra tòa, tôi sẽ không để mình chịu thiệt đâu. Em muốn ly hôn với tôi sao? Không thì sao, tôi đã xin lỗi em rồi, dựa vào đâu em vẫn đòi ly hôn với tôi? Trời ơi, đã ra vẻ ghê gớm như vậy mà chẳng có chút áy náy nào, dựa vào đâu sao? Anh nói xem dựa vào đâu? Rõ ràng là vì tôi sống với anh đủ rồi, tôi không chịu nổi ngày nào anh cũng mập mờ với cô em gái con riêng của cha tôi. Đàn ông không biết giữ mình thì như rau dại thối. Nói như vậy anh hiểu chứ? Trước đây là tôi hiểu lầm em, tôi xin lỗi em, sau này cũng sẽ bù đắp cho em. Còn Triệu Tuyết, mặc dù cô ấy hãm hại em là sự thật, nhưng
nhưng tôi không thể phụ cô ấy. Dù sao cô ấy cũng là ân nhân cứu mạng tôi, nhưng tôi đảm bảo tôi không có bất kỳ hành động vượt quá giới hạn nào với cô ấy. Em mãi mãi là bà Quý, cô ấy sẽ không uy hiếp địa vị của em. Nếu Quý Vũ Xuyên biết tôi mới là ân nhân cứu mạng của anh ấy, thì chuyện ly hôn em là không thể rồi. Không được, tôi không muốn sống với kiểu đàn ông dây dưa không rõ ràng như anh. Ly hôn rồi anh muốn báo đáp thế nào cũng được, anh có moi hết tâm can ra, thắt thành cái nơ đeo lên cổ cô ấy cũng tùy anh. Đừng lại nhải với tôi. Lục Vãn Chi, em không có trái tim. Em đừng hối hận. Sau này dù có câu xin tôi cũng sẽ không quay đầu. Được thôi, anh cứ nhét tim vào búi trĩ là được. Đừng có nằm mơ giữa ban ngày nữa. Đi mạnh giỏi, không tiễn. Trời đất ơi! Về tham dự tiệc mừng thọ 70 tuổi của ông nội, tôi đâu có nghĩa vụ phải tham dự. Nếu em không đến tôi sẽ xé ngay thỏa thuận ly hôn. Thời gian chờ ly hôn vẫn chưa kết thúc. Chết tiệt, cám dỗ lớn quá. Nếu em đến, tôi có thể lập tức cùng em đi nhận giấy ly hôn. Đi thì đi, vừa hay tôi vẫn còn chưa xả hết giận. Nói công bằng, nguyên chủ là nữ chính của tiểu thuyết, về nhan sắc đúng là không ai sánh bằng. Không giống kiểu Bạch Liên Hoa ngây thơ, Lục Vãn Chỉ xinh đẹp rực rỡ, đoan trang thành nhã. Hôm nay tôi cũng ăn mặc sang trọng khiến người ta hoa mắt, có thể nói là vô cùng nổi bật. Cháu dâu của ông đến rồi, chút quà mọn, mong ông đừng chê. Có lòng rồi, cháu dâu. Quý Vũ Xuyên đâu? Sao không đi cùng cháu? Theo tôi thấy mắt nhìn của cậu Quý chẳng ra sao, xét về ngoại hình, vóc dáng, gia thế, thì Lục Vãn Chi hơn hẳn. Lại đưa một đứa con gái ngoài giá thú ở bên mình, còn ra thể thống gì nữa. Ông nội, chúc ông sống lâu khỏe mạnh, phúc thọ kéo dài. Thằng nhóc thối, cháu có ý gì đây? Ông nội, Triệu Tuyết cũng đến chúc thọ ông. Dù sao cũng là có lòng, món quà này cô ấy đã chọn rất lâu. Ông cứ nhận đi. Ông nội, ông cứ nhận đi. Dù sao cô em gái này của cháu, có khi sẽ là cháu dâu tương lai của ông. Nó dám. Ông còn chưa chết đâu. Cháu lại dám dẫn thứ không ra gì này đến. Muốn chọc ông tức chết trong tiệc mừng thọ sao? Gia phong nhà họ Quý trong sạch. Ai cho phép cháu dẫn người phụ nữ này đến đây làm càn? Đúng vậy, đều là gia tộc danh giá. Danh tiếng quan trọng biết bao. Một tiểu tam, lại còn đường hoàng dẫn vào nhà. Cậu cả nhà họ Quý hồ đồ rồi sao? Tôi không phải tiểu tam. Xin lỗi, tôi không nhịn được. Nhân đây cũng nói rõ với mọi người. Em gái tôi, Lục Triệu Tuyết. Quả thật không phải tiểu tam. Dù sao, chiều nay tôi và Quý Vũ Xuyên đã ly hôn rồi. Con nóng hổi đây. Chúc mừng mọi người nhận được tin nóng đầu tiên. Phiên mọi người chia sẻ lên vòng bạn bè, rồi mời thêm 10 người nhé. Cái gì? Xin lỗi ông nội, hôm nay cháu đến chủ yếu để nói rõ chuyện này. Cháu và Quý Vũ Xuyên đã ly hôn trong hòa bình. Sau này không thể thường xuyên đến thăm ông nữa. Là vì người phụ nữ này sao? Không phải đâu ông nội, em gái cháu không phải. Em ấy chỉ thích cứu vớt những người đàn ông bất hạnh thôi. Em ấy có lỗi gì chứ? Mẹ em ấy cũng làm nghề này mà. Chuyện này chắc mọi người đều biết rồi. Tôi không nói nhiều nữa. Chị, sao chị có thể nói em như vậy? Chị biết rõ em kiêng kỵ nhất chuyện xuất thân của mình. Sao còn đâm dao vào tim em? Chị biết em không thể lựa chọn xuất thân của mình, nên em chọn học theo mẹ em. Vì vậy chị tha thứ cho em. Tha thứ vì em không chịu gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Đừng cảm ơn chị nữa nhé. Được thôi, là em có lỗi với chị. Nếu chị đã không chứa chấp em thì em chết cho rồi. Đừng, hay em chọn ngày xấu mà chết đi. Như vậy ngày xấu cũng thành ngày tốt. Thì ra là bố ruột và mẹ kế của mình. Con có đám họ hàng kỳ quái bên nhà mẹ kế. Tôi nhớ trong nguyên tắc người mẹ kế này, bề ngoài hiền từ nhân hậu, sau lưng độc ác như lang sói. Đám họ hàng đó cũng toàn cực phẩm, bám lấy nhà họ Lục hút máu. Ông bố chết tiệt của Lục Vãn Chi, Lục Trấn Quốc, chỉ cần nghe mẹ kế thổi gió bên gối là mất hết lý trí, suốt ngày đi dọn dẹp hậu quả cho nhà đó. Lục Vãn Chi, con còn ra cái thể thống gì nữa? Ra rồi mông nhão, đánh giám cũng vàng rồi. Có người cha ngoại tình như ông, thì tôi còn thể thống gì nữa? Anh rể, đây là con gái do vợ cả sinh cho anh à? Nhìn cách ăn mặc này đi, nhìn là biết chẳng phải con gái nhà đứng đắn. Đâu được như Triều Tuyết nhà chúng tôi, băng thanh ngọc khiết. Bà cô này đúng là dây thanh quản nổi với khí quản, mở miệng ra là toàn mùi hôi thối. Lớn tuổi thế rồi mà còn kẹp giọng, bà tưởng mình ngọt ngào lắm à?
Tôi còn sợ lúc bà hỏa táng dính luôn lò thiêu. Loại phụ nữ này, ở quê chúng tôi đến mâm cơm cũng không được ngồi, phẩm chất gì vậy? Trời ơi, anh bạn chắc ăn vụng không ít cám heo nhỉ. Tuy anh rất giống con người, nhưng tôi vẫn phải gọi lò mổ. Đến lúc đó nhớ soi gương, xem trên mông mình có đóng dấu màu tím không? Mọi người bớt giận đi. Chuyện hôm nay là do Vũ Xuyên, thằng nhóc này làm sai. Ông già này xin lỗi cháu. Nhưng đừng cứ nhắc ly hôn mãi. Vợ chồng sống với nhau sao tránh khỏi va chạm. Ông nhất định sẽ dạy dỗ quỷ Vũ Xuyên, bảo nó tránh xa những người không đứng đắn. Ông nội, cháu không giận dỗi. Cháu và anh ấy thật sự ly hôn rồi. Cái đồ bất hiếu vô dụng. Cuộc liên hôn của hai nhà liên quan đến hợp tác thương mại lâu dài sau này. Sao mày dám nói ly hôn là ly hôn? Mày không nghĩ cho lợi ích nhà họ Lục chút nào sao? Lợi ích nhà họ Lục liên quan gì đến tôi? Chẳng lẽ tôi phải tiếp tục lấy cuộc hôn nhân của mình để đổi lấy lợi ích? Nuôi ông bố ngoại tình như ông, bà mẹ kế tiểu tam và đám họ hàng hút máu đó sao? Ông nằm mơ giữa ban ngày à? Có vài nét nhăn trên trán mà tưởng mình là hổ rồi sao? Lục Vãn Chi, tôi có thể cho em một cơ hội tái hôn với tôi. Chỉ cần em cầu xin tôi. Đầu óc hẳn có vấn đề à? Đến bố ruột tôi còn không cần, việc gì phải quay lại nhặt thử rác như anh. Chị à, đừng nói với anh Xuyên như vậy được không? Anh ấy đâu làm gì sai. Chuyện tình cảm vốn không thể miễn cưỡng. Lại đến lượt cô thể hiện rồi, một ngày không gây chú ý là khó chịu lắm mà. Đi dự đám tang người khác, chắc cũng chỉ hận không thể nằm giữa quan tài nhỉ. Anh bảo vệ Lục Triệu Tuyết đủ đường là vì cô ta từng cứu mạng anh đúng không? Đúng. Vậy nên thời gian này em khác thường là vì ghen đúng không? Tôi và Triệu Tuyết. Tôi có chuyện quan trọng muốn nói với anh. Quý Vũ Xuyên, lúc đó anh bị kẻ thù hãm hại. Đầu bị va đập mạnh, dẫn đến mù và mất trí nhớ. Đúng không? Sao em biết được? Những chi tiết này chỉ có tôi và Triệu Tuyết biết. Không phải. Đương nhiên tôi biết, sau khi thoát chết, anh lang thang ngoài đường, có một cô gái nhặt được anh rồi đưa về chăm sóc. Còn mời bác sĩ đến chữa trị cho anh, cô gái đó chính là tôi. Lục Vãn Chi, cô nói dối. Nơi sắp xếp cho anh ở là một sân nhỏ, trồng rất nhiều hoa hồng leo. Người chữa bệnh cho anh là một nữ bác sĩ, giọng hơi khàn, mỗi lần bôi thuốc đều nói ngẩng đầu lên. Cô ấy không phân biệt được âm mũi trước và sau. Biết vì sao tôi biết rõ như vậy không? Vì người cứu anh khi đó vốn không phải Lục Triệu Tuyết, mà là tôi. Lúc đó tôi đột nhiên biến mất, là vì mẹ tôi đột ngột qua đời. Rõ ràng người cứu anh ấy là tôi. Những chuyện này đều là em kể cho cô ta nghe. Anh đừng tin cô ấy. Bây giờ tôi đang ở đây, bất cứ lúc nào cũng có thể mời vị bác sĩ từng chữa cho anh đến. Đối chất trực tiếp, ngu như vậy, coi chừng kiểm dịch gia súc cũng không qua nổi. Tại sao chị cứ phải cướp đồ của em? Cướp bố rồi, giờ còn muốn cướp cả anh Xuyên sao? Da mặt dày thật, mũi đọ lên còn sợ trẹo vòi. Anh không đúng. Anh xin lỗi. Trước đây anh bị Lục Triệu Tuyết lừa. Người anh luôn thích là em. Những lời làm tổn thương người khác như vậy, mong anh suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Anh bị lừa. Giữa chúng ta có quá nhiều hiểu lầm, bây giờ đã được hóa giải rồi. Chúng ta bắt đầu lại không được sao? Không được. Anh đoán xem. Tại sao việc tôi là ân nhân cứu mạng, đến tận bây giờ tôi mới nói ra sự thật? Đương nhiên là vì tôi sợ anh mà biết sẽ quấn lấy tôi không buông, không chịu ly hôn với tôi. Bây giờ chúng ta đã ly hôn rồi, tôi tự do rồi, anh cũng biết sự thật rồi, đau khổ lắm sao, đáng đời anh. Nghe tin Quý Vũ Xuyên là một tuần sau, vì Lục Triệu Tuyết đã nổi tiếng, cô ta lăn lộn trong giới giải trí nhiều năm, không có số công chúa nhưng bị bệnh công chúa, ở phim trường ngang ngược nổi nóng, nhân viên khổ không kể xiết, lại thêm diễn xuất bình thường, nên mãi chẳng tạo được tiếng tăm. Cho đến khi cô ta mạo nhận là ân nhân cứu mạng, Bạch Nguyệt Quang của Quý Vũ Xuyên, Quý Vũ Xuyên gần như đáp ứng mọi yêu cầu của cô ta, trải đường cho cô ta, khiến cô ta có chút danh tiếng. Chút danh tiếng đó giờ lại thành bùa đòi mạng cô ta. Quý Vũ Xuyên tuyên bố phong sát cô ta trong giới, ai cho cô ta tài nguyên là đối đầu với nhà họ Quý, còn phơi bày hết những xì căng đan mà trước đây anh ta từng che giấu giúp cô ta lên hot search. Khán giả không chấp nhận,
Trong nghề cũng không ai dám dùng. Hình tượng của Lục Triệu Tuyết sụp đổ hoàn toàn. Còn Quý Vũ Xuyên nghe nói giờ có chút không bình thường. Ngày nào ở công ty cũng nổi nóng, gặp ai cũng mắng, mất kiểm soát cảm xúc, làm việc không tập trung, liên tiếp làm hỏng mấy dự án lớn, khiến ông cô Quý tức đến suýt nhập viện. Vị trí người thừa kế của Quý Vũ Xuyên, em là không giữ được nữa. Nhà họ Quý gia nghiệp lớn, con cháu đông, vốn đã có rất nhiều người nhòm mó vị trí người thừa kế. Khối người muốn nhân lúc anh ta bệnh mà lấy mạng. Trong thời gian này tôi cũng không hề nhàn rỗi, thuê thám tử tư điều tra được vài chuyện. Cái chết đột ngột của mẹ ruột Lục Vãn Chi, quả nhiên có liên quan đến mẹ con Lục Chiếu Tuyết. Ngay cả Lục Trấn Quốc cũng biết. Tôi sắp xếp chứng cứ, nộp cho cảnh sát. Tận mắt nhìn Lục Trấn Quốc và mẹ kế bị còng tay lên xe cảnh sát, coi như tôi mượn thần xác của nguyên chủ để trả lại công bằng cho nguyên chủ. Hy vọng mẹ cô ấy được yên nghỉ, hy vọng cô ấy ở một thời không khác được sống vui vẻ.